1. Luyện kỹ thuật đọc chuyên sâu Intensive Reading. Đọc chuyên sâu, hay đọc kỹ là việc đọc một cách tập trung để hiểu được chính xác ý nghĩa của những gì bạn đang đọc. Cách đọc này giúp cho người đọc cảm thấy tự tin và thích thú trong quá trình đọc, vì có thể hình dung được những gì đang đọc, nhưng không cần quá tập trung vào chi tiết. Kỹ thuật đọc kỹ bao gồm các bước sau. Xác định các từ vựng quan trọng. Che một số từ và đoán nghĩa của chúng. Viết tóm tắt sau khi đọc. Đọc cùng với một gia sư tiếng Anh, hoặc một người bạn hoặc thảo luận về nội dung của văn bản bạn đã đọc. Hãy chắc chắn rằng bạn chọn các đoạn đọc ngắn khi thực hành kỹ thuật đọc chuyên sâu. 2. Luyện nói trước gương. Việc tập nói trước gương có thể giúp bạn bớt ngại ngùng khi nói chuyện bằng tiếng Anh. Đôi khi, việc giao tiếp tiếng Anh trong khi trình độ hiện tại còn kém, khiến bạn có thể cảm thấy lúng túng và gượng gạo. Điều này một phần là do bạn không biết khẩu hình miệng của mình trông như thế nào khi nói những âm thanh không có trong tiếng mẹ đẻ, thậm chí là ngay cả khi bạn đang phát âm chúng một cách chính xác. Vì vậy, hãy xem cách miệng của bạn di chuyển khi bạn nói tiếng Anh trước gương. Tốt hơn, hãy so sánh cách phát âm của bạn với những người nói tiếng Anh bản địa. Ví dụ, bạn có thể lặp lại một số đoạn hội thoại từ một chương trình truyền hình, và cố gắng bắt chước các cử động miệng của diễn viên. Điều này không chỉ giúp bạn xây dựng sự tự tin, mà còn giúp bạn cải thiện việc phát âm tiếng Anh. 3. Học với phương pháp thực hành phân tán, Distributed Practice Method. Phương pháp thực hành phân tán, đảm bảo rằng bạn sẽ luôn cải thiện tiếng Anh và đạt được một thành tựu lâu dài. Để bắt đầu sử dụng phương pháp thực hành phân tán, hãy lên một lịch trình học tập. Cố gắng học ít nhất một vài lần một tuần, và lập kế hoạch cho những gì bạn muốn học mỗi ngày, tuần, tháng vân vân. Đặt nhiều mục tiêu cho các kỹ năng tiếng Anh mà bạn muốn cải thiện để theo dõi sự tiến bộ của mình tốt hơn. 4. Đánh dấu những từ lạ khi đọc. Khi đọc một cuốn sách tiếng Anh, hãy đánh dấu những từ bạn không biết và đừng tra từ điển cho đến tận cuối chương. Sau đó, hãy biến những từ không quen thuộc này thành một danh sách các từ cần học trong ngày. Đây là một phép thử đúng đắn để cải thiện vốn từ vựng và khả năng đọc hiểu tiếng Anh của người học. Bạn chỉ cần chọn ra một cuốn sách có vẻ thú vị và ngồi xuống với một cây bút và sổ ghi chép. Đến cuối chương đó, chắc hẳn bạn sẽ có ít nhất một vài từ để tra cứu. 5. Luyện tập với các video tiếng Anh thực tế. Một trong những điều khó nhất khi cố gắng cải thiện tiếng Anh là bạn không được tiếp xúc nhiều với tiếng Anh thực tế, ngoài đời. Video zone của Hội đồng Anh sẽ là giải pháp hoàn hảo cho bạn. 6. Lặp lại các câu tiếng Anh chơi chữ, tongue twisters. Tongue twisters là những câu tiếng Anh ngắn được lặp đi lặp lại với rất nhiều âm thanh tương tự nhau, khiến chúng trở nên rất khó nói ngay cả đối với những người nói tiếng Anh bản ngữ. Ở Việt Nam cũng có rất nhiều mẫu câu như vậy, ví dụ như nồi đồng nấu ốc, nồi đất nấu ếch, buổi trưa ăn bưởi chua, vân vân. 7. Ghi âm lại phát âm tiếng Anh của mình mỗi ngày. Điều này nghe có vẻ tẻ nhạt vì nó nhàm chán và lặp đi lặp lại, nhưng sau đó bạn sẽ rất hạnh phúc vì đã quyết định làm điều này. Hãy sử dụng ứng dụng ghi âm giọng nói để tạo bản ghi âm đoạn nói tiếng Anh của bạn mỗi ngày. Bạn có thể chỉ cần nói về một ngày đã trôi qua trong vài phút, đọc một đoạn văn từ một cuốn sách hoặc tờ báo tiếng Anh, nói một số từ tiếng Anh mới mà bạn đã học được, hoặc bất cứ điều gì phù hợp với bạn. Đây là một trong những cách thiết thực và tức thời nhất để cải thiện tiếng Anh, đặc biệt nếu bạn tự học ngoại ngữ. Nếu không sửa chữa sai lầm, bạn sẽ tiếp tục mắc lỗi và trình độ tiếng Anh của bạn sẽ tiến bộ chậm hơn. 8. Ghi nhớ các từ đồng âm phổ biến. Từ đồng âm là những từ có cùng cách phát âm nhưng khác nghĩa, và cũng có thể khác cách đánh vần. Một số ví dụ về từ đồng âm tiếng Anh bao gồm blue blue thổi màu xanh, no no biết không, here here ở đây nghe. Nghiên cứu từ đồng âm sẽ giúp cải thiện kỹ năng đàm thoại tiếng Anh của bạn, và tránh nhầm lẫn giữa các từ. 9. Hiểu cấu trúc SVO. Các cấu trúc câu trong tiếng Anh thực sự không khó nắm bắt, đặc biệt nếu bạn đã từng học tiếng Đức hoặc tiếng Roman, bởi vì những ngôn ngữ này có cấu trúc ngữ pháp khá tương đồng. Tuy nhiên, điều quan trọng đối với người mới bắt đầu là phải thành thạo cấu trúc câu SVO, subject verb object chủ ngữ, động từ bổ ngữ càng nhanh càng tốt. Khi bạn đã có thể phân biệt chủ ngữ, động từ bổ ngữ trong bất kỳ một câu nào, bạn sẽ dễ dàng ghép các cấu trúc câu mới, đặc biệt, nó sẽ giúp bạn rất nhiều trong việc tạo câu tiếng Anh trong các cuộc hội thoại thực tế, hay khi luyện viết tiếng Anh. 10. Chơi các trò chơi tiếng Anh trực tuyến. Các trò chơi tiếng Anh nên được sử dụng thường xuyên cho người học, đơn giản vì chúng thú vị, vừa giúp thư giãn vừa giúp cải thiện tiếng Anh.